tí tiệu teo, chỉ bằng 1/5 bạn bên cạnh. Hàn Emru, cáp 40m. Dã chiến cho các xưởng đóng tàu. Anh em có nhu cầu liên hệ nhé. Đấy, vẫn đang hàn, vẫn đang làm việc đấy anh em ạ. Nhưng mà nó êm vô cùng luôn, không nghe thấy tiếng gì luôn. Đó. Anh em có nhu cầu thì liên hệ thẳng trực tiếp với anh nhé. Nhỏ gọn, hiệu suất cao, công nghệ mới, tiên tiến hiện đại, giá tận gốc nhà máy, không phải qua bất kỳ khâu trung gian nào. Anh em liên hệ với em Hạnh nha.